Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ về cuộc sống của Mỹ ha. Cái này là Nancy không có phải là khoe khoang, nhưng mà Nancy muốn các bạn biết cái thực tế ở bên Mỹ này phải cần bao nhiêu tiền để sống hàng tháng. Ba giai cấp giàu, chung chung và nghèo sẽ cần bao nhiêu tiền để sống ha. Rồi cái nữa đó là những cái cuộc sống hàng ngày thì Nancy muốn chia sẻ gì đó rồi cho các bạn tham khảo. Tại vì nhiều người nói không có đúng theo sự thật á, cho nên Nancy muốn chứng minh, không phải là chứng minh nữa mà muốn chia sẻ thôi, rồi các bạn tham khảo ha. Dạ. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Ngày hôm nay Nancy đi làm tóc, thì nhân tiện đi làm tóc rồi Nancy sẽ ghé vô trong chỗ tiệm móng tay đó để cho mấy bạn một ít sambuche chín cây. Trời ơi, Nancy trồng cho vui mà nó ra quá trời luôn, ăn không hết. Bây giờ đó phải Nancy mới quen được một ít bạn ở ngay chỗ làm móng tay của Nancy đó. Rồi cái họ nói là khi nào mà có rau, có những cái gì mà muốn chia sẻ đó thì hãy mang ra cho họ. Thì sáng nay đó là ngày thứ Bảy cho nên Nancy được nghỉ, không có làm việc. Rồi bây giờ đó là đi làm đẹp. Cuối tuần có nghĩa là móng tay thì tuần vừa rồi Nancy đi làm rồi. Thì đây là cuộc sống ở bên đây á, cái gì cũng đắt đỏ hết trơn á. Thường á là đi làm móng tay á, thì làm tay chân xong xuôi rồi chắc cũng phải 101 đô. Rồi nếu mà làm tóc á, thường tóc nhuộm tóc rồi cái này kia của Nancy đó là cũng phải là thêm 100, 120, 140 nữa. Cho nên cái cuộc sống hơi đắt đỏ, nhưng mà mình phải mình phải làm thôi, cần làm là phải làm thôi. Nancy chỉ không có, cái này là không phải khoe khoang mà cái này là cuộc sống thực tại ở bên Mỹ này, cho nên Nancy muốn chia sẻ để cho các bạn biết là cái chi tiêu ở bên Mỹ này như thế nào. Chút nữa Nancy về sẽ làm cái budget đó, là chi tiêu hàng tháng bao nhiêu á, để cho các bạn biết là nếu mà ở bên Mỹ này người giàu sẽ dùng khoảng bao nhiêu tiền một tháng, rồi cái chi tiêu của người chung là giống như Nancy chung là hết bao nhiêu tiền, và nếu mà là người nghèo á thì họ cũng phải cần bao nhiêu với có cái cuộc sống nói chung là ổn á. Thì đến chút xíu nữa Nancy về làm tóc xong, Nancy về Nancy sẽ làm cái đó và sẽ chia sẻ cùng các bạn. Dạ, thứ Bảy đó cho nên Nancy phải tranh thủ đi làm tóc rồi đi làm móng tay, có nghĩa là phải làm những đi chợ rồi này kia đó, là cần thứ Bảy Chủ nhật là thường là bận về những cái việc nhà nhiều hơn. Thì nhân tiện Nancy đi làm những cái chuyện này thì Nancy cũng muốn chia sẻ cùng các bạn đó là cái cuộc sống ở bên đây như thế nào, và những cái chi phí như thế nào thì các bạn cùng Nancy tham khảo ha. Như bảng thống kê chi tiêu hàng tháng của ba giai cấp thượng lưu, trung lưu và hạ lưu thì Nancy có làm thí dụ ở đây đó. Thì mỗi hàng tháng nếu mà cái tiền lương của thượng lưu 25.000 đô mà trừ đi chi phí 13.930 thì còn dư lại là 11.070 đô một tháng. Còn giai cấp trung lưu thì thường họ có thu nhập là 7.200 một tháng và trừ đi chi phí là 6.790 đô thì họ còn dư lại chỉ có 410 đô một tháng thôi. Còn giai cấp hạ lưu thì thường mỗi hàng tháng họ thu nhập là 2.500 và nếu mà trừ chi phí ra đó là 2.465 đô thì họ còn có dư lại chỉ có 35 đô thôi. Nói tóm lại, nếu mà mình không biết tiết kiệm á, thì mình sẽ không có dư đâu. Còn nếu mà mình biết tiết kiệm mà xài bớt lại á, thì mình có thể mình trừ bớt đi cái chi tiêu. Thì hàng năm mình có thể mình dư ra một ít đó để dành cho mình ha. Các bạn biết không, ở đây đó là cái chỗ đổ xăng ha. Cái ngày thứ Bảy của Nancy là thường là làm những cái công việc như vậy, đi đổ xăng. Thì ở đây đó là một trong những cái chợ Costco đó, là bên đây là rất là thịnh ha, và lớn rộng, giống như cái warehouse gì đó, một cái nhà nói chung là cái tiệm bán sỉ á. Thì thường là thấy rất là đông người đang đợi để đổ xăng. Tại vì biết xong ở đây nếu mà mình có thẻ thành viên thì cái giá xăng nó rẻ hơn là mấy cái cây xăng ở ngoài, cho nên là
mọi người đi chợ rồi nhân tiện á, là đổ xăng ở đây luôn, đổ xăng xong xuôi cái qua bên cái chợ bên đó đó là đi chợ luôn. Đó là chợ Tây ha. Ok, nhiệm vụ của mình là tới đây để cho rau và cho trái cây tặng mấy bạn ở làm chỗ móng tay nè. Đó, mình đi làm móng tay ở đây nè, rồi cũng gần nhà. Bây giờ có nhiều rau quá nên tới đây tặng. Bây giờ là nhiệm vụ thứ hai. Nãy đó thì đi đổ xăng, bây giờ thì đi tặng rau với trái cây. Dạ, cuộc sống ở bên Mỹ là như vậy nè. Trời ơi, ở nhà Nancy trồng rau nó ra quá trời luôn, cho nên ăn không hết luôn. Rồi Sambuche đó nè, có 20 trái luôn. Sáng ra đó là Nancy đi hái 20 trái luôn. Rồi cái rau quá trời rau luôn, ăn không hết. Bây giờ đó Nancy mới quen được mấy bạn ở ngay chỗ tiệm làm móng tay đó, cho nên nhân tiện Nancy đi làm tóc, Nancy ghé ngang rồi tặng cho họ một ít rau với lại Sambuche chín cây ngon lắm ha. Nhưng mà nhiều quá nên ăn không hết, cho nên thôi đi tặng cho họ. Đây là cuộc sống Mỹ nè, đã không? Yeah, xin chào các bạn, Nancy đã tới chỗ làm tóc rồi, bây giờ đi vô làm tóc ha. Yeah, Nancy đi làm tóc nè, trời. Ở đây đó là cái chỗ này á, Nancy đi làm nhiều chỗ rồi mà thấy chỗ này là làm được nhất, cho nên tới đây làm. This is awesome. So, Nancy, I'm in your vlog? Yeah, you So want exciting, so exciting. Good. Đó, làm tóc nè. Ở bên Mỹ làm tóc vui lắm. Có nghĩa là người ta cũng rất là nhiệt tình. Ở gần đây thì nói chung là người ở chỗ gì cũng có nha, nhưng mà tại vì nó xa nhà Nancy quá cho nên Nancy làm ở Tây, nhưng mà ở Tây làm rất là chuẩn. Có nghĩa là người ta làm cái chất lượng á rất là đẹp, mà cái chỗ này đó là họ làm cả 30-40 năm rồi, cho nên toàn là chuyên nghiệp không à. Hi Alan, how are you? I'm doing well. Welcome to Platinum. We Yeah. love seeing our guests back again with us. Multiple visits at Platinum Salon with Yeah. yours truly. Vui không? Mấy người ở đây rất là nhiệt tình. Trời ơi, mỗi lần mà Nancy tới đó là họ chạy ra luôn, vui là vui luôn. Đó, cho nên nếu mà khi mà các bạn mà đã hòa nhập với lại cái cuộc sống ở bên đây rồi đó thì giống như ở Việt Nam thôi, người ta biết mình và người ta rất là nhiệt tình đối với mình luôn. Giờ Nancy phải đi chợ, làm tóc xong rồi bây giờ đi chợ, thì cái chợ Publix này á là ở dưới Florida này rất là thịnh, có nghĩa là popular ở chợ Tây. Thì Nancy đi chợ Tây để mua sữa với mua mấy cái thứ mà tụng nó thức ăn. Còn rảnh á, thì Nancy chạy xuống phải đi chợ Việt á. Chợ Việt thì hơi xa, nhưng mà nếu mà không có cần đi á, thì mình chỉ đi cái chợ này thôi ha. Rồi bạn biết gì không, ở bên đây đó thì lâu lâu á, cái xổ số đó lên rất là nhiều tiền, cho nên Nancy cũng muốn thử vận may xem có được trúng không ha. Ở đây có cái máy nè, khi mà mình ấy đó nó scan vô ha, rồi sẽ cho mình biết là mình có trúng hay không ha. Đó, không trúng rồi, thêm cái nữa coi. Cũng không trúng luôn. Mà ngày hôm nay đó là cái xổ số lên rất là nhiều tiền, cho nên là Nancy phải mua xem có may mắn không ha. Hy vọng là mình sẽ là triệu phú. Dạ, chỉ bỏ ra 2 đồng một vé thôi, thì hy vọng là có thể trúng được là rất là ngon luôn. Đó là cái ở đây đó là mà con vé số đó lâu lâu á nó lên nhiều quá mega nó lên tới 20 triệu. Ủa vậy ai trúng rồi? Còn cái này đó Powerball nó lên tới 219 triệu luôn, cho nên bỏ ra 2 đồng mà nhiều khi được trúng là ngon luôn. Hy vọng là mình sẽ được trúng nha. Ngày thường á, từ thứ hai Nancy làm việc từ thứ hai tới thứ sáu là từ sáng bắt đầu là từ 8 giờ sáng cho tới 6 giờ chiều ha. Thì đó là cái công việc chính của Nancy. Rồi sau đó Nancy cũng làm thêm công việc phụ nữa, thêm từ 6 giờ tới 9 giờ. Thì thì sau khi mà nói chung là cái công việc của Nancy đó là công việc phụ, thì nhiều khi mình vừa
vừa đi chơi mà vừa có thể làm việc được nữa, cho nên hả cũng rất là tốt. Tại cái công việc phụ mà mình muốn làm lúc nào cũng được, cái đó là quyền của mình. Nói chung á là ở bên nước Mỹ này, cái thực tế đó là tùy theo cái ngành nghề của mỗi người ha. Nếu mà làm về nói trên thực tế đó là nếu mà người giàu á thì người ta làm cũng rất là nhiều tiếng, nhưng mà người ta làm với cái thông minh của họ, có nghĩa là người ta mở kinh doanh hoặc là làm những cái công việc về bác sĩ hay là về gì đó. Giờ Nancy nói về 3 cái giai cấp ha. Ở bên đây đó là cái công việc làm việc hàng ngày. Nói chung là giới nào cũng vậy, giai cấp nào cũng phải làm việc rất là nhiều, nhưng mà tùy theo cái ngành nghề. Giống như là ngành nghề bác sĩ gọi là thượng lưu ha, thì nếu tại thường á là bác sĩ thì cái lương của họ rất là cao, cộng với bác sĩ hoặc là nha sĩ hoặc là những cái ngành nghề kinh doanh chẳng hạn, thì mấy cái ngành nghề đó là có cái lương rất là cao. Thì nói chung là cái lương khoảng chừng 300.000 cho tới 1 triệu đi ha, thì đó là nói là cái lương cái gì ngành nghề thôi, thì cái đó gọi là thượng lưu ha. Còn về tài sản á, thì phải có những cái quy định về thượng lưu, thì cái đó mình không nói về tài sản mà nói là bây giờ cái giai cấp về cái ngành nghề thì Nancy thấy là bác sĩ, nha sĩ hoặc là những người làm kinh doanh lớn đó, thì mấy người đó là thượng lưu. Thì nói chung đa số là những người đó người ta làm việc cũng tùy theo ngành nghề. Giống như nghề bác sĩ đó, Nancy có nói chuyện với rất là nhiều bác sĩ, cho nên họ cũng tâm sự rồi. Tại vì Nancy là người thắc mắc mà, luôn luôn tìm tòi rồi luôn luôn hỏi họ xem sao. Thì họ nói là họ thường là cái công việc của họ đó là làm việc sáng sớm. Nếu mà làm ở trong văn phòng mà khám bệnh á, thường là đa số là bác sĩ có 2-3 cái việc ha. Cái việc là một đó là mở cái văn phòng riêng của họ, thì họ sẽ làm từ 8 giờ sáng cho tới khoảng chừng 4-5 giờ chiều. Là tại vì ở bên đây á, là đa số là các văn phòng là đóng khoảng chừng 5 giờ chiều, và sau đó là họ làm thêm ở các bệnh viện, là làm thêm ở các bệnh viện tùy theo cái khâu. Nhiều cái khâu mà cần họ đó thì họ on call, có nghĩa là khi nào mà người ta cần á là mấy bác sĩ chạy tới. Thì nói chung công việc của người ta cũng rất là vất vả, thì tùy theo cái giờ mà bên bệnh viện cần. Mà thường á, nếu mà không cần đi chăng nữa đó thì cũng vô chổng làm thêm khoảng 3-4 tiếng nữa. Thì nói chung một ngày bác sĩ làm việc theo như Nancy nhận xét được á, và có hỏi bác sĩ đó, thì đó bác sĩ là bật mí là như vậy, là họ làm nhiều khi họ 1-2 giờ sáng, mà nếu mà có người gọi á, mà có cái gì khẩn cấp á, thì họ cũng phải vô để làm việc. Cho nên làm về cái ngành bác sĩ rất là cực, nhưng mà đổi lại cái cực đó thì họ có tiền. Còn thế giới trung lưu giống như Nancy thì cũng tùy hoàn cảnh và tùy cái ngành nghề. Thì đối với Nancy á, là trung lưu á, là mấy cái ngành nghề giống như là kỹ sư, hoặc là về vi tính, hoặc là về IT, hay là về kế toán, hay là về những tài chánh đó, thì đó là hay là y tá chẳng hạn, thì đó là gọi là ở bên đây đó là thường là trung lưu. Thì những người đó giống như Nancy chẳng hạn, thì Nancy rất là may mắn. Để nói về cái thường ngày ha, là nếu mà làm trong IT chẳng hạn, hay là kế toán chẳng hạn, thì mỗi lần á, mỗi sáng á, thì đa số người ta bắt đầu làm việc á, là tùy theo chỗ, nhưng mà đa số là từ 8 giờ cho tới 6 giờ chiều, hoặc là 5 giờ chiều, tùy. Giống như là Nancy làm cho công ty lớn á, thì họ bắt đầu từ 8 giờ tới 6 giờ chiều. Có cái câu ở Tây này nói đó là work smart, don't work hard, có nghĩa là làm việc thông minh á, chứ đừng có làm việc mà lấy cái sức của mình ra để mà làm việc bù đầu bù óc. Thì thí dụ giống như công việc của Nancy chẳng hạn ha, thì nếu mà là một kế toán bình thường thì họ chỉ có biết tính toán bằng tay, hay là dùng cái Excel spreadsheet để tính toán và làm sổ sách đó.
thì lịch trình như vậy đó thì làm bằng tay nó rất là lâu, làm cả từ sáng, thí dụ làm 8 giờ sáng tới 6 giờ chiều, nhưng mà phải làm liên tục như vậy luôn đó. Nếu mà không biết về vi tính, không có biết về cái lập trình mà bằng kỹ thuật số đó thì mình làm chết bỏ luôn. Còn đối với Nancy thì Nancy biết về lập trình, cho nên Nancy dùng tất cả những cái gì lập trình rồi để cho cái vi tính nó tự chạy. Thì nếu mà như vậy đó là những Nancy đâu có cần phải chú tâm vô làm bằng tay đâu. Thì làm bằng tay cứ cắm đầu cắm cổ vô mà làm cho từ sáng tới chiều tối thì mới xong. Còn đây Nancy bỏ thời gian ra đầu tiên, và sau đó làm được cái lập trình xong xuôi rồi tự để nó chạy tự động, cho nên mình có thời gian làm chuyện khác nhiều hơn. Đó là cái tùy theo cái ngành nghề thôi, nhưng mà cái là người ta nói là work smart don't work hard, thì đó là làm việc thông minh chứ đừng có làm việc thực lực. Thực lực thì dĩ nhiên là mình phải giỏi rồi thì với làm ra được những cái lập trình, nhưng mà nói là nhiều người không có khả năng đó, cho nên phải cắm đầu cắm cổ làm từ sáng tới tối. Lúc trước Nancy mới ra trường thì không có biết rành về lập trình, cho nên Nancy làm từ sáng cho tới chiều tối mà cũng không hết việc luôn, làm hoài như vậy làm bằng tay. Nhưng mà bây giờ đó, tại Nancy làm lập trình được rồi, cho nên tự nhiên làm cái đó rồi tự động cái máy nó chạy cho mình thôi, rồi mình ngồi đó mình canh thôi. Nếu mà mình biết cái cách thông minh để làm việc thì cái giờ làm việc của mình với lại cái công việc của mình nó càng ngày nó càng dễ dàng và thuận lợi hơn. Còn về cái giai cấp hạ lưu, có nghĩa là working class thì các bạn cũng biết là working class vừa không có được nhiều tiền mà vừa phải làm chân tay nhiều. Thì các bạn cũng biết là giống như là một người làm construction, là người làm thợ hồ đó. Thợ hồ ở bên đây đó làm thì tùy theo cái lương, nói chung là cũng là không có nhiều lắm. Thì người ta làm vất vả từ sáng sớm cho tới chiều tối, là làm bằng sức lực của mình không không có thời gian mà làm rồi còn bị chủ phàn nàn, rồi còn bị chủ sai khiến, rồi nói chung là làm việc chân tay mà, thì mình không có nhiều lựa chọn. Nhưng mà cái công việc của họ cũng làm thời gian rất là dài. Mấy người mà làm thợ hồ ở gần nhà Nancy đó thì thấy họ làm là 7 giờ sáng tới 7 giờ chiều luôn, có nghĩa là 12 tiếng đồng hồ. Thấy họ trời ơi, làm ở ngoài nắng, làm ở ngoài nắng mưa gì không cần biết, lạnh nóng vẫn phải làm như vậy, cho nên làm việc chân tay thì rất là cực nhọc. Thì họ phải chịu như vậy thôi, tại vì mỗi người có mỗi cái ngành nghề khác nhau. Thì đối với lại những người mà thượng lưu với trung lưu thì họ dành thời gian để người ta vô trong trường đại học, người ta học, người ta giống như bác sĩ phải học rất là lâu, 10 năm 12 năm về cái ngành chuyên nghiệp của người ta. Thì đó, lúc mà người ta ra làm được thì dĩ nhiên rồi cái đền bù của họ là cái tiền. Thì tiền càng làm càng giỏi thì cái tiền nó càng nhiều. Còn đối với Nancy thì cũng vậy thôi. Trời ơi, lúc trước Nancy còn trẻ mà đi học chăm chú học, mà mấy đứa bạn của Nancy đâu có chịu học, đi chơi. Thì dĩ nhiên là lúc mà ra đó thì những người nào mà bỏ công sức vô học và cố gắng thì khi lúc mà người ta chung tuổi rồi đó thì lúc đó nó thoải mái hơn. Và nếu mà làm cho một công ty lớn thì mình có rất là nhiều cơ hội. Và cái nữa là cái tiền lương cộng với lại những cái phúc lợi nó rất là cao, cho nên được rất là thoải mái. Các bạn có biết là ở bên Mỹ này là dù cho nhà giàu đi chăng nữa cũng phải làm, cũng cực, chứ không phải là ăn chơi giống như là ngồi chờ sung rụng đâu. Tuy là nhà có tiền như vậy đó, nhưng mà mấy đứa đó cũng phải là tự lập. Tại vì cái tánh tự lập là họ dạy cho khi mà bắt đầu mới lớn lên. Giống như là mấy người có tiền cũng vậy, con cái cũng phải tự túc
mà tự đi ra ngoài làm, có nghĩa là lúc mà 16, 18 tuổi đó, nếu mà nhà giàu á, thì họ sẽ cho các con đi vô trong công sở của mình để bắt đầu thực tập ha. Còn nếu mà chung thì họ mấy đứa nhỏ là phải từ 16 tới 18 tuổi là bắt đầu họ đi làm rồi, làm ở những cái chỗ bán đồ ăn lẹ, hay là làm những cái chỗ mà bán cà phê, hay là những chỗ trong siêu thị chẳng hạn. Thì đó là mấy đứa nhỏ là nó bắt đầu nó tự lập rồi. Tuy là gia đình có khả năng đó, nhưng mà tụi nhỏ là bắt đầu tự lập hết. Giống như là ở Việt Nam nói là trời ơi, giàu có tiểu thơ, hay là ấy là ngồi, có nghĩa là được người khác phục vụ cho mình. Còn ở bên đây không có vậy đâu. Nếu mà giàu có, trừ khi nào mà giàu thì là giàu cái giới siêu giàu. Tóm lại, giàu nghèo ở bên Mỹ này ai cũng phải làm việc thôi. Nếu mà muốn cuộc sống thoải mái và ổn định thì mình phải cố gắng làm việc. Nhất là khi mà còn trẻ đó thì nên học hỏi. Nếu mà có cơ hội mà đi học thì học đi, học cho nó giỏi để mai mốt ra ta làm cho nó đỡ cực. Còn nếu không phải làm việc bằng chân tay thì cái công việc đó rất là cực mà ít lương nữa. Cho nên nếu mà các bạn trẻ mà đi học thì hãy cố gắng lên ha. Đây là chia sẻ theo hiểu biết cá nhân của mình thôi, và mỗi gia đình mỗi khác nhau, cho nên các bạn hãy tham khảo thôi nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Dạ, cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.